Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ với Vietnamnet, nhạc sĩ Minh Phi khẳng định ca khúc mà Cẩm Ly hát trong chương trình Ai Sẽ Thành Sao là Ngoài Ơi Con Về, chứ không phải là Mồ Tổ Cha Mày. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cẩm Ly hát một đoạn ca khúc mới. Trong những ngày qua, dư luận đang xôn xao trước ca khúc mới của Cẩm Ly được cho là có tên nhạy cảm. Cụ thể, trong tập 2 chương trình Ai Sẽ Thành Sao mà Cẩm Ly ngồi ghế giám khảo, Quang Lê đã tiết lộ việc nữ ca sĩ sắp phát hành bài hát mới có tên Mồ Tổ Cha Mày. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, giám khảo Quốc Đại cùng Minh Tuyết và Quang Lê đã thuyết phục Cẩm Ly lên sân khấu hát một đoạn của ca khúc này. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước khi giọng ca Về Đâu Mái Tóc Người Thương trình bày, MC của chương trình cũng giới thiệu. Ngay sau đây trên sân khấu của chúng ta cùng đến với một trích đoạn Mồ Tổ Cha Mày. Trên sân khấu, Cẩm Ly thể hiện 2 câu hát. Mồ Tổ Cha Mày không về mà thăm đất quê. Mồ Tổ Cha Mày đêm ngày ngoài thương nhớ con. Cẩm Ly hát một đoạn trong ca khúc mới sắp được phát hành đang gây xôn xao những ngày qua trên sân khấu của chương trình Ai Sẽ Thành Sao. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chính vì những điều này, nhiều khán giả đã nghĩ rằng ca khúc mới của Cẩm Ly có tên Mồ Tổ Cha Mày. Nhiều cư dân mạng tỏ ra bất ngờ với tên bài hát bởi nó có chứa câu từ nhạy cảm. Một vài ý kiến cho rằng nên đổi tên ca khúc để tránh gây hiểu nhầm. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh những ý kiến trái chiều thì cũng có rất nhiều khán giả ủng hộ và háo hức chờ đón ca khúc này của Cẩm Ly. Một số cư dân mạng bình luận rằng họ đã xúc động nghĩ về người bà của mình khi nghe Cẩm Ly cất giọng hát. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ với Vietnamnet, chồng Cẩm Ly, nhạc sĩ Minh Phi cho biết bài hát mà vợ anh trình bày trong chương trình Ai Sẽ Thành Sao có tên chính xác là Ngoài Ơi Con Về, không phải là Mồ Tổ Cha Mày. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giải thích về câu nói Mồ Tổ Cha Mày có trong lời bài hát, chủ nhân của ca khúc cho hay. Đây là câu nói cửa miệng của các bà ngoại, bà nội của miền Tây Nam Bộ khi mắng yêu đứa cháu của mình. Nhạc sĩ Minh Phi chia sẻ câu nói này thường được những người bà mắng yêu khi đứa cháu của mình lâu ngày không về thăm ngoại, lâu ngày không xin tiền ngoại hay lâu ngày không hái cho ngoại rổ trầu, buồn cau. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, anh cũng phủ nhận thông tin cố tình đưa câu nói nhạy cảm vào bài hát để PR cho sản phẩm mới cũng như chương trình mà Cẩm Ly tham gia. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Vợ chồng tôi chưa bao giờ có ý muốn PR hay tạo scandal khi làm nghề trong suốt 30 năm nay. Trong khuôn khổ thời gian cho phép của chương trình thì Cẩm Ly không thể hát trọn vẹn ca khúc, nên cô ấy đã chọn ra những câu đắt nhất để hát nhưng lại đúng ngay câu bà ngoại mắng yêu đứa cháu lâu quá không về thăm quê, thăm bà. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thật ra, những câu này nằm gần cuối bài rồi. Nếu mọi người nghe trọn vẹn ca khúc này thì chắc chắn sẽ có kỷ niệm rất đẹp về tuổi thơ miền Tây Nam Bộ, chồng Cẩm Ly nhấn mạnh. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chồng Cẩm Ly tiết lộ anh sẽ thực hiện MV cho bài hát Ngoài Ơi Con Về. Nam nhạc sĩ khẳng định mình vẫn giữ câu Mồ Tổ Cha Mày trong lời bài hát, bởi anh cho rằng đây là một nét văn hóa của người miền Nam. Tại sao phải thay đổi khi đó là văn hóa của người miền Nam? Từ nhỏ, câu nói đó đã theo tôi và theo hết cả những người con, người cháu của miền Tây Nam Bộ. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đến ngày hôm nay, tôi gần 50 tuổi rồi mới viết được ca khúc này. Tôi sợ một ngày nào đó không còn nghe được những từ này nữa.
Nếu như không đưa vào, tôi nghĩ 10, 20 năm nữa, từ từ lớp trẻ đi lên thì câu nói này sẽ dần bị mai một. Anh nói thêm dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nói về hoàn cảnh sáng tác ca khúc Ngoại ơi con về, nhạc sĩ Minh Phi cho hay anh viết bài hát này để nhớ về bà nội và bà ngoại của mình. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cũng trong khoảng thời gian này, giọng hát của Cẩm Ly đang dần hồi phục sau 3 năm phải mổ xoang và trùng hợp giọng của cô lúc này lại có sự trầm buồn, giống với giọng của bà ngoại. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi nghĩ nếu Cẩm Ly trẻ trung như hồi xưa, giọng lạnh lót thì thực sự hát bài này không hợp. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng khi giọng hát của cô ấy đang hồi phục nên có độ trầm buồn cùng sự trải đời thì nó đúng như một bà mẹ, bà ngoại, bà nội của người Nam Bộ, anh chia sẻ thêm.